Ván bóc là một sản phẩm được lạng ra từ các khúc gỗ tự nhiên. Gỗ được lạng mỏng, cắt đúng theo tiêu chuẩn phơi sấy, phân loại và cung cấp cho ngành công nghiệp sản xuất đồ gỗ nội thất. Trong quá trình sản xuất ván bóc thì những mảnh ván thải loại không đủ tiêu chuẩn thường chiếm tỷ lệ cao. Nguồn ván bóc thải loại này thường chưa được tận dụng triệt để, chủ yếu là sử dụng một phần để làm chất đốt, còn lại thì trở thành rác thải, gây lãng phí và ô nhiễm môi trường. Nhằm giúp các cơ sở sản xuất ván bóc khai thác lợi nhuận từ nguồn ván bóc phế phẩm, công ty cơ khí Hồng Nho xin giới thiệu dòng máy băm răm rác ván bóc ván lạng. Sản phẩm này sẽ giúp quý khách xử lý hiệu quả nguồn ván bóc ùn tắc trong quá trình sản xuất, vừa đem lại hiệu quả kinh tế, vừa góp phần bảo vệ môi trường xanh, sạch đẹp. Máy được tích hợp bộ dao băm chất lượng cao, kết hợp với động cơ mạnh mẽ, răm gỗ thành phẩm từ rác ván bóc chuẩn kích thước, đủ tiêu chuẩn xuất khẩu, năng suất vượt trội với 1 ca hoạt động 8 giờ liên tục. Động cơ máy băm mạnh mẽ có xuất xứ Nhật Bản để đảm bảo máy hoạt động êm ái và cho hiệu suất băm cao. Nguyên liệu chạy tới đâu, máy nuốt tới đó, băm rất hiệu quả. Máy băm răm rác ván bóc ván lạng là thiết bị cam kết đảm bảo chất lượng tương xứng với giá trị đầu tư của khách hàng, chế độ bảo hành bảo trì chuyên nghiệp. Thương hiệu máy của công ty Hồng Nho được khách hàng trên cả nước hài lòng và tin dùng trong nhiều năm qua. Với đội ngũ kỹ thuật viên ngày càng lớn mạnh và chuyên nghiệp, chăm chỉ sáng tạo trong công việc, tận tâm với nghề, luôn nỗ lực cung cấp cho khách hàng không chỉ về sản phẩm uy tín, chất lượng tốt, mà cả ở dịch vụ bán hàng tận tâm và chu đáo nhất. Nếu quý khách quan tâm, xin hãy liên hệ ngay cho chúng tôi theo số hotline 0334 496 696 để được tư vấn, báo giá và lựa chọn dòng máy băm chất lượng và tốt nhất cho doanh nghiệp.